nhà Đinh kết thúc truyền được 2 đời, cả thảy 14 năm. Vua Đại Hành lên ngôi năm 980 rồi sai sứ đưa thư sang nhà Tống, nói dối là thư của Đinh Toàn xin phong để nhà Tống hoãn binh lại, có thêm thời gian sửa soạn phòng bị. Đến năm 981, quân Tống chia 2 đạo thủy bộ tiến vào nước ta, bộ binh do Hầu Nhân Bảo chỉ huy tiến vào Lạng Sơn, thủy binh do Lưu Trừng chỉ huy, men theo bờ biển tiến vào sông Bạch Đằng. Vua Lê Đại Hành bố trí một đạo quân mai phục ở Chi Lăng, còn tự mình dẫn binh thuyền ra chống giữ ở Bạch Đằng. Quân của Hầu Nhân Bảo đến Ải Chi Lăng bị phục binh của Đại Cổ Việt tập kích và tử trận. Mất chủ tướng, quân Tống vỡ trận và thua chạy, bị tiêu diệt quá nửa. Lưu Trừng thấy lục quân đã tan vỡ, vội vàng đem thủy quân rút về. Quân ta tuy thắng trận, nhưng vua Đại Hành sợ thế lực không chống với tàu được lâu, bèn sai sứ sang nhà Tống cầu hòa và xin theo lệ triều cống. Lúc ấy ở phía bắc nước Tàu có quân Hung Nô đang đánh phá, cho nên vua nhà Tống cũng thuận lời thôi việc chiến tranh, và phong cho vua Đại Hành làm giao chỉ quận vương. Vua Đại Hành phá được quân nhà Tống rồi đem binh sang đánh Chiêm Thành. Trước, lúc lên ngôi vua có sai sứ sang Chiêm Thành bị vua nước ấy bắt giam giữ lại. Đến khi việc phía Bắc đã yên, vua Đại Hành đem binh sang đánh báo thù. Quân Đại Cổ Việt sang chiếm giữ được kinh thành nước Chiêm, và bắt người lấy của mang về rất nhiều. Từ đấy nước Chiêm phải sang triều cống nước ta. Việc trong nước thì có các quan đại thần là Từ Mục, Phạm Cự Lượng, Ngô Tử An giúp sức, đặt luật lệ, luyện quân lính và sửa sang mọi việc. Bấy giờ thường hay có các động mường và những người các châu quận làm phản, vua Đại Hành phải thân chinh đi đánh dẹp, bình được phản nghịch ở các nơi. Bởi vậy thanh thế vua Đại Hành rất lừng lẫy. Năm 1005, Lê Đại Hành mất, thọ 65 tuổi, làm vua được 24 năm. Các hoàng tử tranh nhau ngôi vua trong 7 tháng, đến khi Lê Long Việt lên ngôi được 3 ngày, thì bị người em cùng mẹ là Long Đĩnh sát hại cướp ngôi, thọ 23 tuổi, sử gọi là Lê Trung Tông. Long Đĩnh là người bạo ngược, tính hay chém giết, làm những điều ác thì lấy làm thích chí. Một hôm lấy mía để lên đầu nhà sư mà róc vỏ, rồi thỉnh thoảng nhỡ tay bổ dao vào đầu sư chảy máu ra, trông thấy thế làm vui cười. Còn khi giao buổi trầu, có ai tấu sớ điều gì thì nhại tiếng làm trò. Do những việc làm đó, Long Đĩnh bị quan lại và dân chúng căm ghét. Sử cũng chép rằng, Long Đĩnh vì ăn chơi sa đọa, mắc bệnh không ngồi được, phải nằm mà coi trầu, nên được gọi là Lê Ngoại Triều. Năm 1009, Lê Ngoại Triều mất, con thì còn bé, triều thần nhân dịp ấy tôn Lý Công Uẩn lên làm vua, khai lập nên cơ nghiệp nhà Lý. Nhà Tiền Lê làm vua được 3 đời, cả thảy 29 năm. Nước Việt từ đây sang trang sử mới, bước vào thời kỳ phục hưng, đưa đất nước phát triển ổn định và vững mạnh. Lý Công Uẩn người làng Cổ Pháp Từ Sơn, Bắc Ninh. Công Uẩn không có cha, mẹ là Phạm Thị, khi lên 3 tuổi được đem cho người xưa ở chùa Cổ Pháp là Lý Khánh Văn làm con nuôi. Công Uẩn lớn lên vào Hoa Lư làm quan nhà Tiền Lê, đến chức điện tiền chỉ huy sứ. Năm 1009, khi Lê Long Đĩnh mất thì Lý Công Uẩn đã ngoài 35 tuổi. Bấy giờ lòng người đã oán giận nhà Tiền Lê, triều thần trong đó có Đào Cam Mộc và Thiền sư Vạn Hạnh, tôn Lý Công Uẩn lên làm vua, tức là vua Lý Thái Tổ. Thái Tổ thấy đất Hoa Lư chật hẹp không có thể mở mang ra làm chỗ đô hội được, bèn định rời đô về La Thành. Năm 1010 thì khởi sự rời đô. Khi ra đến Đại La, Thái Tổ lấy cớ có điểm trông thấy rồng vàng bay lên, bèn đổi Đại La thành Thăng Long. Lý Thái Tổ sau khi lên ngôi thì sai sứ sang nước Tống cầu phong, vua Tống liền phong cho làm giao chỉ quận vương, lại sai người sang lấy kinh Tam Tạng đem về. Những cuộc phản nghịch trong nước, nhà vua thân chinh đi đánh dẹp. Các hoàng tử đều được phong vương và phải cầm quân đánh giặc nên đều giỏi việc binh. Nhà vua lưu tâm việc sửa sang trong nước, chia đất nước làm 24 lộ, đặt ra 6 thứ thuế và cho người trông coi việc trưng thu thuế ấy. Năm 1014, tướng nước Đại Lý là Đoàn Tiến Chí, đem quân vào chiếm đóng châu Vị Long và châu Đô Kim. Vua Lý Thái Tổ sai Dực Thánh Vương đi đánh dẹp, quân Đại Lý đại bại. Nhân cơ hội đó nhà Lý sáp nhập luôn khu vực ngày nay là Hà Giang vào Đại Việt. Năm 1028, Lý Thái Tổ mất, trị vì được 19 năm, thọ 55 tuổi. Thái Tổ vừa mất chưa tế táng xong thì các hoàng tử là Võ Đức Vương, Dực Thánh Vương và Đông Trinh Vương đã đem quân đến vây Hoàng Thành để tranh ngôi của Thái tử, sử gọi là loạn Tam Vương. Khi quân của Thái tử và quân các vương đối trận, tướng quân Lê Phụng Hiểu xông vào chém Võ Đức Vương ở trận tiền, các hoàng tử kia thấy vậy sợ hãi chạy trốn. Thái tử Phật Mã lên ngôi tức vua Lý Thái Tông. Dực Thánh Vương và Đông Trinh Vương xin về chịu tội, Thái Tông nghĩ tình cốt nhục bèn tha tội và phục chức cho cả hai người. Thái Tông là người có tài thao lược, giỏi việc dùng binh, giặc giã nổi lên trong nước và biên giới, ngài đều thân chinh đi đánh dẹp.
Nhà vua lên ngôi được hơn 15 năm mà nước Chiêm Thành không chịu cống xứ, lại hay quấy nhiễu ngoài biển, ngài bèn sửa binh thuyền sang đánh vào năm 1044. Quân Chiêm Thành thua chạy, quân ta bắt được hơn 5.000 người và 30 con voi. Khi trở về, nhà vua ban cho những người ấy ruộng đất, lập thành phường ấp mà làm ăn. Thái Tông là người thực lòng thương dân, hễ năm nào đói kém hay là đi đánh giặc về, thì lại giảm thuế cho hàng 2-3 năm. Năm 1054, Lý Thái Tông qua đời, trị vì được 27 năm, thọ 55 tuổi. Thái tử Nhật Tôn lên ngôi tức là vua Lý Thánh Tông, đổi quốc hiệu là Đại Việt. Thánh Tông là một ông vua nhân từ, có lòng thương dân cho nên trăm họ mến phục, trong đời ngài làm vua ít có giặc giã. Nước Chiêm Thành hay sang quấy nhiễu, ngài thân chinh đi đánh, bắt được vua Chiêm là Chế Củ. Chế Củ xin dâng đất Ba Châu là Địa Lý, Ma Linh và Châu Bố Chính để chuộc tội. Thánh Tông lấy Ba Châu ấy và cho Chế Củ về nước. Năm 1072, Lý Thánh Tông mất, làm vua được 17 năm, thọ 50 tuổi. Thái tử Càn Đức là con bà Nguyên Phi Ỷ Lan, lên nối ngôi khi mới 7 tuổi tức vua Lý Nhân Tông, phong cho mẹ là Thái Phi. Vua quan tâm việc sửa sang trong nước, cho đắp đê ngăn lũ, mở khoa thi để chọn người tài, lập quốc tử giám để bổ người văn học vào dạy, chia phẩm hàm quan văn võ từ trung ương đến các châu quận. Từ nhà Đinh, nhà Lê trở đi, tuy Trung Quốc không sang cai trị nước ta nữa, nhưng vẫn cứ